Rồi, xin chào các anh em, này có nhận được chiếc Mercedes sử dụng động cơ với 2.1 nhé. Đây là hộp động cơ để điều khiển đây là hộp động cơ để điều khiển động cơ với 2.1 đấy. Thì con này nó hiện tượng đang bị bỏ máy. Em nhớ không nhầm thì là bị bỏ máy 3. Đây em cho mọi người xem. Nó lịch sử mã lỗi mà. Mercedes đây. Này là GLK. Nhớ là con C rồi nhưng mà nó có cái lỗi này. Đây, trong lỗi này. Đây, tí em sẽ cho mọi người xem cái lỗi này là cái lỗi bỏ máy nhé, bỏ máy 3, máy 6. Thì cái này đã thay buji mobile rồi nhưng không hết bệnh nhé. Thì bây giờ tôi tiến hành xử lý trên hộp động cơ này, cơ với 2.1. Những hộp động cơ ở cái dòng nhạc này nó hay bị lỗi bỏ máy nhé. Bỏ máy nặng hơn thì nó mất cái lỗi, còn là không đổi máy luôn. Đây là đặc trưng của hộp này. Đây là hộp động cơ nhé. Hộp động cơ của Mercedes-Benz. Hộp động cơ 2.1. Thì hộp này nó có một vài lỗi, thì con này bị lỗi bỏ máy, mình xử lý lỗi bỏ máy trước. Ok. Giờ mình đi tiến hành ra nhé. Đây là quá trình sau khi em sửa xong cái hộp nha. Thì sáng em đến xưởng em lắp lên thì mọi thứ ok rồi, nhưng mà đang rất là mưa, ngoài trời mưa to quá, không thể xuống quay cái hộp với quay được cái khoang động cơ cho mọi người xem. Nhưng mà con này là con Merc C, sử dụng động cơ thì sử dụng động cơ máy 2.1 4 máy thẳng. Đấy, hiện tượng nó là sáng ra là lúc nguội máy ấy, là kiểu gì cũng bỏ máy. Nó cứ nhầm máy 3 ấy, cứ nhầm máy 3 nó bỏ máy. Xong rồi đã thay kim phun và buji mobile nhưng mà không hết bệnh nhá. Thì xe qua em thì báo là tình trạng là nó thay hết những thứ như thế rồi nhưng mà vẫn bỏ máy. Thì em đã tiến hành sửa chữa nhá, sửa chữa hộp động cơ.
Ngoài trời mưa quá rồi đấy. Mưa to như này mới thấy con xe nó có giá trị của con xe. Em thì chỉ có xe thôi, chắc phấn đấu thôi đấy. Như này thực sự có một cái xe nó rất là tiện. Mưa gió này, ốm đau các thứ đủ thứ đấy. Còn cái lỗi động cơ ấy, cái lỗi động cơ này ấy là nó sinh ra một vài lỗi nữa chứ không phải là lỗi bỏ máy. Đấy, máy nổ ngon lành hết rồi. Lỗi động cơ thì lỗi động cơ nổi lên rất nhiều nguyên nhân. Đây, cả báo mòn má phanh này, cái này muốn làm ngon nữa cần phải xử lý thêm. Và báo mòn má phanh này thì khả năng là hết má rồi, hoặc là đứt cảm biến báo mòn. Mưa quá. Thì nếu mà tí về mà nó có ngớt mưa thì em quay giật lắp cabo, em quay cho người xem. Rồi, cảm ơn mọi người nhá. Đây là quá trình sau khi em sửa xong cái hộp nha, thì sáng em đến xưởng em lắp lên thì mọi thứ ok rồi, nhưng mà đang rất là mưa, ngoài trời mưa to quá, không thể xuống quay cái hộp với quay được cái khoang động cơ cho mọi người xem. Nhưng mà con này là con Merc C, sử dụng động cơ thì sử dụng động cơ máy 271 4 máy thẳng. Đấy, hiện tượng nó là sáng ra là lúc nguội máy ấy, là kiểu gì cũng bỏ máy. Nó cứ nhằm máy ba ấy, cứ nhằm máy ba nó bỏ máy. Xong rồi đã thay kim phun và buji mobile nhưng mà không hết bệnh nhá. Thì xe qua em thì báo là tình trạng là nó thay hết những thứ như thế rồi nhưng mà vẫn bỏ máy. Thì em đã tiến hành sửa chữa nhá, sửa chữa hộp động cơ. Ngoài trời mưa quá rồi đấy. Mưa to như này mới thấy con xe nó có giá trị của con xe. Em thì chỉ có xe thôi, chắc phấn đấu thôi đấy. Như này thực sự có một cái xe nó rất là tiện. Mưa gió này, ốm đau các thứ đủ thứ đấy. Còn cái lỗi động cơ ấy, cái lỗi động cơ này ấy là nó sinh ra một vài lỗi nữa chứ không phải là lỗi bỏ máy. Đấy, máy nổ ngon lành hết rồi. Lỗi động cơ thì lỗi động cơ nổi lên rất nhiều nguyên nhân. Đây, cả báo mòn má phanh này, cái này muốn làm ngon nữa cần phải xử lý thêm. Và báo mòn má phanh này thì khả năng là hết má rồi, hoặc là đứt cảm biến báo mòn. Mưa quá. Thì nếu mà tí về mà nó có ngớt mưa thì em quay giật lắp cabo, em quay cho người xem. Rồi, cảm ơn mọi người nhá.